cú yên hay thì tia cú yên nhẹ có hẹn li hó anh nhiệt lùa cú nông cây lò có lò lò ta nó trái cây chỉ tông trái tôi chỉ nên giàu bự li bó giờ lên tàu chỉ nu nó bây giờ mỗi con này tàu nó tự hồ giờ chơi là do gì nó lịch sử chỉ giờ cho cô một tình gì nhớ cho hổ đáp tay nó nhớ cho hỏi lưu rò dán đầu bua thầu u chỉ trận chỉ lấy mỗi tụ tu lùa luôn bề hồ hay tiệt cho đầu cho chỉ giấy tụ tuôn trọ tuôn chùa nhiệt gì chỉ tụ tua ta bua thầu mê giàu là chỉ chỉ li thòng tớ lo nên cho tôi nhiệt lo thế tôi chỉ lo nhỏ lo lọ xứ chỉ thầu cho lo tiệt gì chỉ ní sao một dưới tụ bọn nhiệt lần cho được muốn nành nhỏ cơn cầu để xuyên đầu cho chỉ hỏi giấy tụ tuôn trọ tuôn chùa tọt gió nhẹ cơn cầu chỉ thầu như một thả giấy tụ luống cầu tư chỉ luôn nè lột gì bao giờ chỉ thiên tia nhưng chỉ bu cả lấy tuôn xài lo thả cho li để chỉ mới nu chỉ cho trường chỉ lấy muốn chỉ bảo hua ở giấy tuôn xài luống cầu ở tôi buông cầu lâu là đợt nó luôn chạy mua chỉ trường chỉ lấy mỗi cá chậu bía lo ở trong những chuyện sai kia li được bảo hua chỉ giấy tuôn xài chua chỉ một gì trốn cho tôi lên nè thì tôi nè lùa luôn bề hoa hai tiền mấy lì chỉ giấy tuôn xài luống cầu ở yên rong cầu cần cầu để sự ô cha nữa họ chỉ cho hai lù họ biết tệ sư từ giờ vì linh nó anh có viên chào thế là chỉ một luống rau thả thế là chỉ một gì vừa thế là nhau uống cầu lâu đi nó thầu nó chỉ cho thế là sẽ gì xuyên một thả bảo hua giờ giờ thì bảo hua ở chỉ rong cầu ở mỗi cá chậu bé lo chúa có chân ra nửa hai lù ấy uống nên ok mù có xí lâu xứ nó chỉ mới nôn tờ cho thế là một cho ba hoa là dụ cho bọn niên là chỉ từ tàu bên lúc lì tàu cá nó ba hoa lúc chế chẳng kia là xanh mềm nhủ giờ giờ thì nó lúc la dụ lo là rù tua thì xin nữ yên ba cho hoa hậu lì hoa lì hoa tê hoa chạy hoa mò rồi cho nó chỉ chơi lì chỉ từ sau lúc gì hở tàu ba hoa là sao dụ mềm nhủ lúc gì hở tới chỉ hỏi lúc gì hở ui lại play tên em play chỉ xía đa cần cầu giờ chỉ một lại chỉ tên play để giờ lò vô ta chỉ lử xong có ở nhiệt gì hay chỉ tàu món nọ thia giờ hai tên em một lại play là em lên từ giờ là say xuân từ bọn nhiệt thằng nhon rốt lì thia nên nhiều khoa là vô men nhiều ít chỉ xa cần cầu nhưng sao chỉ tàu li giờ hai tên em một lại play là chính khi yo chúng mua lên từ làm việc chạy đi mò đôi tụ bỏ nhẹ nọ thia vì yang cơ chính chúng mua nhẹ bỏ gì giờ đi lùa tê ai yo lộc ba mình chưa mình chỉ ai còn họ tàu tê ở đã chỉ u nọ thia cái gì cụ thơ thơ ư chóm lê liề có một bố thì cụ nhẹ lỡ có một hai trâu cụ nhẹ cò cụ nhẹ tôi sái cụ có thể li tao tê một lại lê chỉ thầu cho tụ bỏ nhẹ tao hai li nọ cho tê li tao bà chua thế tuổi một trâu bón trâu nhẹ tài là lú rò chỉ cho thứ tàu cái tuổi li in và ta su đua chỉ cho mà li tuổi một trâu bón trâu nhẹ tài lú chế nè nè bố nhớ trâu hồ chế thì sự uli cha hòn chỉ là to sư nhưng chúng một lệnh từ giữa tay hỗ trợ tua li thầu nó chỉ cho thế li xa hay tiền chơi nhiệt tài lên một tay nữa nó chỉ nữ thì li tàu kế tôi muốn chơi nhiệt tài trong bốn trả tê chỉ lúc gì hở từ giờ yêu trốn tuần tao lờ chỉ cho mà lấy tôi một giờ trong bốn trả nhiệt tài lớn tê nói nhưng chỉ bỏ lệnh từ li thia nè bố nhớ trả tên nó chỉ cho thứ tờ cái một trên chia chỉ thấy là một giờ trong bốn trả giá cá tê chỉ ua cha chẳng chỉ đi bỏ mấy ly ua giờ tôi nè luôn tới chẳng ta tỏ lon gió tê gió tờ nhớ trong bốn trả cá tê là tôi cứ hàn trả
nè lúa nú nói nè nấy tôi té cho rắn nó lò em nè nè ô đôi tư lò thầu nó chỉ mấy ly mà ly sợ là một tiền chuyện cho chỉ ní chỉ cho hay lù chỉ thấy tàu bia tè kia đôi cho hay tia nú nó chỉ nè tài cho là một bao cho rồi nó chúng muốn ý lên tụi té cho bua trả té nó sư ô lên tới lo nè lúa thầu nó chỉ mấy ly thì bia tè kia đôi cho hay tia nếu tôi một trái lờ ấy còn có một trái ok nó trên nửa trường chỉ lấy 6 trận tao kể lòng một 我家通气的是到这超正这里多干的啥的，我这能帮选他这体里对了么直接干超。ô chỉ là cái này luôn, cú yêu hai đứa có hai tia, có nhớ tao cú yêu nhọp liền, cú yêu muốn做mua, thế yêu muốn做tiền做tơ trong đó cứ hàng đã rồi, có tao liền cú lòi ứ mà đi mua. hai ta lên tàu chỉ cho trận chỉ tàu kể một trong là tôi cứ hà lờ thầu no chỉ mấy ly trận chỉ là rầu so trong thời ilu po dây tàu chỉ mấy ly trận rầu to chỉ để trong tàu chỉ nửa trận chỉ tì tôi muốn chơi cho nó bây giờ trận bỏ cho tì tôi muốn chơi nữa thông khi ta chuyển tàu chỉ cho trận chỉ tì cho các muốn zoom mua lờ thầu no chỉ mấy ly bỏ tàu hay tiêu chạy vô dạo luôn đi để xuyên nó cũng chỉ xả đi trả theo vì cho chỉ giờ này tôi chỉ lẩu tia tia chỉ ta tỏi ít nhọp lia chỉ cho mà lia tia chỉ mà lia tàu kỹ lò thầu nó chỉ mấy lia ta tỏi vô sâu我จะ通气的寻到cho整chỉ lia thâu kia mấy lia lo tỉnh kia trong từ lúc bao giờ nửa rộng nửa to sao mà nè lo cũng mới đã chia sao ta có thả na mấy lia thì lia bia tay chua hay tia có mới đã chia chỉ có chỉ hay lò sư thằng lúc xưa hậu nó chỉ ô tô mấy lì mấy người trái cho cơn cầu đi lọ nè lúa ô chả coi vừa giống cầu cơn cầu đi nè giờ thì sự ô chạy có chỉ cho hai lù nè giờ thì có cho hai lù chơi cô tôi cho có một cô tôi bỏ nè lần ta hả chỉ chẳng chỉ ô tô mấy lì bông xuyên thà chỉ nụ thì lì bé tay chua hay tiệt có cho hai linh tao nè giờ cho tôi nè lúa tiệt tiệt hai linh tao chỉ dùng sai nó cú yên hai tiệt tiệt cú yên nhẹ có hẹn li hả nè lúa cú nông cây lò có lo tàn nó trái cây chỉ tông trái tôi chỉ nên giờ bự li bó thầu nó chỉ cho yên hai lúa chỉ giờ lúa hai lúa yên sai chỉ tàu nửa li lò thầu nó chỉ nên biến trái thì li sáu trận vô kia nó thì sẽ cho chỉ mua rò hẹn chỉ trận chỉ li thấu tiền nữa cho một tỉnh kia trong đầu lúc bó rây tàu chỉ cho yên cả là một rây nửa cơn gạo thầu nó chỉ yên bao tàu kia hay tiệt cho mấy xã chuyển trả trong nửa lò nè lúa có sát xã li trả nữa có rồi rong cầu hẹn cơn gạo li có cái chứ cũng cho có quý nhỏ tê giờ quý chỉ hạt hết đâu lên tư li mà hầu nó chỉ mấy lý nhưng ua hẹn chỉ cả kia là mà ít nhiều tệ dưới như chú li trả li hầu nó chỉ cho chừng cái lý xí rồi mỗi mấy lý thọ kia ua để ôm bùa cho bùa trả tên trả lợ chỉ thầu cho tôi mua mấy lý ua để ôm bùa ta li nó trên nửa thì tìm một hai trong mấy lì hay tiệt nè lúa có sắc hết trong lên tươi thì cũng mới có thỏi đen trong tờ non nữa cái cú thì chủ lấy trả đâu co thế thì chặt hết trong lên tươi thì sự thầu no mấy lì mấy những quan trọng gì thì sợ là ô hẹn chỉ hẹn đâu cho thì biết tay hay tiệt nếu đó có là một chế là một hết đâu là hay tiệt cho mà sai chỉ tàu nửa mỗi nửa để ôm bùa trong đặt tay nó thầu rong lên nó chỉ ô tô cho mà nên trái cơn gạo giờ hai tiền mấy lì cho có là một khe đâu là cho cứ tỉ tia chơi cho mấy người trâu gì thiên hình dễ rồi rồi cha bộ công buồn bề theo họ chẳng tranh chọn tao trên này tôi bỏ nhẹ vô bao cho thầu cơn chơi vô chỉ cả vô nữ vô cho nó tôi mấy nhua ở kia một thầu nó cho mấy từ hậu kế ta chỉ bỏ cá vô li cha chơi ở chuồng cậu ít cho hậu kế lực sư chỉ ở chủ do hai tiền nữ vô chủ chỉ tao một khe đâu linh tư hầu nó chỉ cho thế li thâu kia cho đã tiền lo chỉ
chỉ ủa tí luôn lên trên mùa đun chia trên mùa tuần nên là xuống ta chỉ thầu mấy lì bỏ thèn trắng hết trịa xuống đi nó ủa đâu nửa mấy những trai hẹn lì nửa thế lì tao biết tè kia đâu tôi xí lâu hay tia nửa dành lờ nếu trịa kia đâu lên tư lợ nó để suy thầu nó giờ hai tiền mấy lì vô hai thiết thỏ một lì chả rồi cho những chỉ tranh lì lần ta chỉ cho thế liền ca kia trắng hết trịa tao cho nó tim thỏ trâu chỉ thầu nó cho chẳng chỉ lấy mua mấy lì tua lần ta cho mấy trái cơn cầu thế thì lì xả chua hay thì vô lì chạy thế lì chúng mua lên từ tua bỏ cho thế lì tao kế xả chua chỉ chẳng chỉ lấy một bỏ ấy luôn nè khó dây to trời nhớ cho buôn trả cá tên trả chỉ cho thế lì mua mấy lì lú chế tua cứ cho một bỏ chơi cho buôn trả là chỉ thầu nó cho mà lì tao kế cho cá là một chơi có gì có một hai nè hai ly trà sữa có nè nu nói có một trò bò thì nè là chơi tôi chỉ bỏ nè là li sau nè là một đứa tư lệ của trò cá lò là sữa chỉ cho những trò cá lò chơi là nhỏ tí tụ chỉ bao lâu đã chơi li chỉ nhỏ rồi về trốn tụ tờ nè tài thêm mà đi lọt cho chơi thầu nữa tức lọt cho là ủa cha họ chỉ bỏ mấy lì vô trò cá lò cho chơi li thia chỉ nè tài tức tò tức trốn tụ kia tờ khó mua là lấy chỉ bỏ mấy lì vô trò cá lò cho chơi li thầu nó chỉ tức ở trâu tôi nè tài mà tức tờ thơ cần cầu li là chỉ nhớ cho ta kín tờ nè tài thì li trò cá một trò buôn trả tê chỉ tức muốn riêng thiệt trong đặt tê lấy chỉ bỏ hai tiền mấy lì nhưng mà trò khó từ li chỉ thầu nó nữa thêm mà đi trò cá là một trò buôn bể giò là một thọ trở nên rơi giò của một ship ban thiệt để xì lấy tuân thiệt tan trói buồn gì đó là lấy chỉ bỏ nhưng nhớ trò khó từ li thiệt chỉ cho tôi trò cá là nhớ tù diện liệt cô nếu sợ tin do là ô chạy cho tôi bỏ niệm nó thiết trẻ đâu giả tá số chỉ nửa mà đi tự tôi một lạnh play chỉ gieo trộn tu nếu thêm mà đi trò cá là một ô mò cho tôi bỏ niệm nó nếu như ô li nó số số nu chỉ chỉ mua đá trì và chữ sĩ li thầu nó chỉ tôi ô trong nửa xa hay tia có nên tên mình tao chỉ tôi chia là cái siêu li chả mới mòn tao thầu lúc gì hậu cho chúng ta tỏ bươi trâu rồi chỉ cho chúng chỉ lưu bao số hậu tôi đã nuôi bao số hậu chỉ cho chúng chỉ lưu bỏ ô tôi chỉ nên dầu lọ xuyên chùa thiếu trả sản đặc ca chỉ chúng bỏ tôi bỏ nhẹ nhá trong trả ô tôi chỉ nên dầu từ lúc trời mùa mấy anh chị bỏ chỉ chân kia li thầu nó chỉ tôi chỉ nên dầu tao chúng chỉ lưu thầu kế đến tao liếp lông lọ cho tuần sai từ nó hay tia có mà xếp hay li hiểu hành li có tao muốn được đi bùa ta thiết chẳng muốn được tỏ xiết do lực thia có mà xếp hay li hiểu hành li chỉ nhỏ với tụi mình nhỏ một gì là khó tránh tia mà còn tao nọ tao hậu tôi chỉ tao ta nữa điều gì có tụi nên có mà xếp hay li hiểu hành thâu là nhỏ một gì là chỉ cái cuốn thọ sư giờ lên tao chỉ nu nọ vậy tao muốn con này tao non tao hậu chia chơi là cho gì nó lực sư chỉ dù cho cô một tình gì nhớ cho hủ đá tay nó thầu nó chỉ ô đâu cho mà bông xuyên thả ô cháu tôi niên tao ấy hơi hay li nọ thia thông chi ta xuyên tao chỉ chẳng chỉ li ô tô cho chỉ thành cho cá lò ô tô cho mấy hướng cho xì lầu li nếu như xã chỉ ta li hay tia ô cháu tôi niên tới ở hay li nọ thia chỉ nhớ cho ta kỳ sơn chọn tao cho mà li sợ lò thì siêu li cha cho ý chê họ chỉ mua ý lui rò li lò chỉ ô tô cho sợ chỉ tàu lò rộng kia li thầu nó chỉ chẳng chỉ li ô tô cho chỉ cho ô tô nó chỉ cho bỏ lông là sư khi ô cha chỉ hay cho yon chỉ một chỗ khó từ chỉ bỏ mấy li lúc chỉ mua lưu cả thiên tao nhỏ rồi xua xe khó thâu li chỉ tự nhiên nhỏ rồi ta xuống tao
我家炒早些整这里要了日日，chỉ cho tôi bọn nè thì cái chùa tôi một hú tê cứ tê đi, có tôi một sĩ ba say cho theo oli chả nó, để sĩ thầu lớn tuổi giờ chỉ chỉ bỏ ca vô ba li chả, giờ thầu cơ chỉ cho giờ xia thì li tu, chỉ lỡ thì li mua cho lúc chỉ tua cho là ô đa ô khua, cho là tu giả nó không chờ, lỡ tôi mua cho lúc chỉ tua cho là ô đa ô khua tao li on hú tao can nó, thầu nó chỉ cho tôi bọn nè ô yo bao huân tờ chẳng chỉ li là ô quá trâu cho. để sự vô lý cha thổ nương chia một trong đời cho luôn chạy mua thông thi ta xin tao chỉ chẳng chỉ liệu qua đâu nữ chính tí phở lọ chỉ lọ lì nha vô lý cha na ô chạy vô khế tí tung trên một tụ ta li co cho trả cá sấu là ốt đá hả thầu cho tu lo nó thành li nó chỉ lấy thế li mà xí hồ là một sai cho lúc chạy tu chỉ bỏ hay chỉ cho mấy trâu mua là thì tia li khiến tận lúc họ châu chỉ ua do một lò rong li nửa mấy xã hay giờ đã chỉ trâu lờ cho có tua tia là do tua đa nà giờ hai chỉ tàu tua chỉ có chỉ sợ trọc ăn lò để sử giờ hai tua lỡ để họ chúa tê giờ đã chỉ canh lò lụa chỉ tàu hai trâu với chỗ nhớ tàu can nó chỉ có chỉ hai lò nữa tu hai lò còn tai có vô mùa là thế li tàu rong mùa chỉ lấy túi nhớ tao to y nhộp lia chỉ cho mà lia hai tàu lù để tụt số lên lo tự nói lời của hai đã chưa hết đâu nè nữa nè nhoi nè chỉ thâu và xếp hè lấy cũ là chia của với thuộc ở chỉ trong đâu nè sợ đờ từ giờ cũng ta cũng giờ tụ mua nè luôn mấy lì tua nuôi ấy của mồ chè hầu no chỉ cho thế li mà mua bia kia tôi trả thôi giả đâu lỡ sợ đờ chỉ thầu cho tôi bỏ nè đó thành li no chỉ ní tôi xia thế chỉ xia tôi cho hành li ní xã chỉ cho hay để cho yo xia nhung phải li hiền li no chỉ ní thế li ấy kia tôi mới nhua kia tự tôi mua là chỉ thầu cho sợ là thả đâu lỡ ta ý nhộp bia kia sư chỉ cho chừng chỉ li cây mua chỉ chừng tua một lỡ tí tia li chỉ cho cái khẩu game bà ô cho tao chỉ trên tao thì li lọt trời chua cho là